Thưa quý vị, hôm nay thì thời tiết có hơi ấm so với mùa thu, phải không quý vị? Nhiệt độ gần như là 80 như là mùa hè. Nhưng mà chúng tôi nghĩ rằng quý vị sẽ được thưởng thức một chương trình nhạc mùa thu không kém phần lãng mạn dù là thời tiết có hơi ấm. Kính thưa quý vị, chúng tôi là Tâm Hân Huệ và Thanh Thúy xin hân hạnh kính chào tất cả quý vị đến tham dự chương trình Chiều Nhạc Thu hôm nay do nhóm Mắt Thương Nghìn Đời. Xin cảm ơn quý vị. Trước hết, chúng tôi xin thay mặt cho ban tổ chức chân thành chào đón toàn thể quý vị hiện diện đông đảo trong buổi chiều nhạc Ngô Thủy Miên, Từ Công Phục và Lê Uyên Phương. Trải qua bao thập niên, những dòng nhạc này vẫn sống mãi trong lòng người thưởng ngoạn. Và đặc biệt là chiều hôm nay, dưới tiết thu của miền Đông Bắc Hoa Kỳ, và chúng ta lại được thưởng thức những cái nhạc phẩm một thời vang bóng. Thưa quý vị, để hội trường có một không gian lắng động và sự nối kết giữa ca sĩ, nhạc sĩ và khán thính giả, xin quý vị thông cảm, tắt điện thoại và dành trọn vẹn thời gian 2 tiếng cho nhau. Và kính chúc quý vị một buổi chiều thật vui vẻ và thảnh thơi. Xin chân thành cảm ơn quý vị. Và ngay đây, chương trình nhạc chiều Ngô Thủy Miên, Từ Công Phục và Lê Uyên Phương bắt đầu. Theo em xuống phố trưa nay đã còn chân nhất cơn say. Theo em bước xuống cơn đau bên ngoài nắng đã lên màu. Cho nhau hết cả mê say, cho nhau hết cả chua cay, cho nhau chết hết thương em trên cánh môi say. Trên những đôi tay, trên ngón chân bước về tình buồn, linh buồn. Yêu nhau giữa đám giang rêu, theo dòng ngược cuốn lêu bêu. Đi qua những phố thanh thang, đi qua với trái tim thang. Đi qua với trái tim khang, đi qua phố bước lang thang. Theo em xuống phố trưa mai đang còn những mỏi đôi vai. Theo em bước xuống cơn đau bên ngoài nắng đã lên đau. Cho nhau hết cả mê say, cho nhau hết cả chua cay, cho nhau cho đều thơ ngây. Trên cánh môi say, trên những đôi tay, trên ngón chân bước về tình buồn, tình buồn. Thôi đi, thôi
sống trong vùng lầy. Một ngày vui dần, còn vui sâu, còn vui sâu trong ngao ngán không vơi hết cơn cơn mê. Vui sâu trong ngao ngán con vương hết một lần đau. Qua đi, qua đi, thương con mẹ tình buồn trong chân. Quý vị vừa thưởng thức liên khúc vô
Vũng Lầy của chúng ta và Tình Khúc Cho Em của Lê Uyên Phương qua tiếng hát Lê Thu Hiền và Triệu Vinh. Đã bắt đầu chương trình chiều nhạc Ngô Thụy Miên từ Công Phổ Lê Uyên Phương do nhóm Thiền Thứ Sáu tổ chức. Thưa quý vị, tiếp theo đây là nhạc phẩm rất dễ thương, Tuổi 13, thơ Nguyên Sa, nhạc Ngô Thụy Miên qua tiếng hát Hiếu Thuận. Trời hôm nay mưa nhiều hay rất nắng, mưa tôi trả về bong bóng vỡ đầy tay. Trời nắng ngạt ngào tôi ở lại đây, như một lần hiền nhà là xa. Trời hôm ấy 15 hay 18, tuổi của nàng tôi nhớ chỉ 13. Tôi phải mang về ngoan nhé đình hương, tôi phải vang lên ngoan nhé đình hương. Xin cảm ơn Hiếu Thuận.
Thuận. Thưa quý vị, nhạc phẩm kế tiếp đã được nhạc sĩ Từ Công Phụng phổ nhạc từ bài thơ có tựa đề là Ơn Em của thi sĩ Du Tử Lê. Mời quý vị thưởng thức nhạc phẩm Giữ Đời Cho Nhau qua tiếng hát Sĩ Tuấn. Ơn em thơ dại từ trời, theo ta xuống biển vượt đời ta trôi. Ơn em dáng mỏng mưa vời, theo ta lên núi về đồi yêu thương. Ta ơn quanh dấu quần nỗi buồn một nơi. Ta ơn em, ta ơn em, ơn em tình những mù loà, những con sâu nhỏ qua quá giấc vui. Ơn em hôm sớm ngập ngùi, kiếp sau xin giữ lại đời cho nhau. Ta ơn em, ta ơn em. Ơn em dáng mỏng mưa vời, theo ta lên núi về đồi yêu thương. Ta ơn em, ta ơn em, ơn em ngại mối trầm, cho ta có mặt trăm lần lá ngoan. Ơn em hơi thoáng chỗ nằm, dấu quanh dấu quần nỗi buồn một nơi. Ta ơn em, ta ơn em, ta ơn em, ta ơn em. Ơn em ngực ngại mối trầm, cho ta có mặt trăm lần lá. Ơn em hơi thoáng chỗ nằm, dấu quanh dấu quần nỗi buồn một nơi. Ta ơn em, ta ơn em, ơn em tình những mù loà, những con sâu nhỏ bò qua giấc ngủ. Ơn em hôm sớm ngậm ngùi, kiếp sau xin giữ lại đời cho nhau. Ta ơn em, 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 ta thưởng thức.
lòng đón chân em. Hôm nay lưu luyến mong sáng ai đến đây bên thềm nhìn anh em sẽ nói ngày mai anh đi rồi anh có buồn gì không buồn không hơi người đã đi tìm đâu nhưng ngày qua êm ấm người đi theo năm tháng không cùng trước mắt em hay buồn mùa thu chết bên sau. Ôi, biết bao giờ ta
dân thăm gần. Người ta giấu yêu duyên em trong một nơi miền mai, chọn đời mình. Ta trên cao ngày em cất tiếng nhà còn buông xuôi, người còn chơi vơi. Người còn xa xôi trong mùa thu tàn theo, thấy tiếng nuối người yêu ơi, xin em một lời tạ tình nhau thôi trong mưa bay muôn ngàn phương trời. Ta thao lời hát đó như thao làn mây trôi đang ướt trên bờ môi, trời còn là mưa rơi cho tình mình còn tươi tươi nồng nàn. Còn chờ ngàn kiếp sau một tiếng ca, tiếng ca ta bàn tay đã như xanh sao đang cuộc tình mù loà trong đời mình. Ta vẫn thương người yêu dấu cũ, dù hồn chơi vơi, dù nhà buông lơi tan rơi. Người về mãi sau là kiếm mãi chờ
đường vô vắng, bước chân lẻ loi.
Người ơi, anh có hay là vàng say sưa? Anh có nghe khi mùa thu tới ta mất nhau một đêm? Người ơi, anh có nghe là vàng say sưa? Anh có hay khi mùa thu tới ta mất nhau một đêm? Người ơi, anh có nghe là vàng say sưa? Anh có hay khi mùa thu tới ta mất nhau một đến cho quý vị một nhạc phẩm của Lê Uyên Phương. Mời quý vị thưởng thức nhạc phẩm Đá Xanh qua tiếng hát Triệu Vinh. Như viên đá trong lòng các em đại dương say út mây trời, không như đá trong lòng suối mau thành rêu đã nuôi mong tình yêu tuyệt vời. Ngày nào chợt nắng lên bờ sông cao vút, ngày nào chợt gió mưa về che khung trời đã không xa rời. Rồi ngày xanh qua nhanh, lưng mềm muốn phá tình nuôi mong ước lâu về. Nhưng viên đá nay thành đá thanh thủy chung, đã rơi dọc xuyên ao lưng đồi. Ngày ngày đợi chờ trong lùng cây u uất, ngày ngày làm nhớ ân tình sâu muôn đời đã không tôi rời. Tình ơi mênh mông, tình ơi mênh mông. Viên đá lưng trong mắt quan tài tươi, ôi mong đã tan rồi. Như viên đá tay thành đá trên mộ bia, đã im lìm ngàn thu rêu mờ. Người tình giờ đã quên tình sâu xa vắng, người tình giờ đã quên tình sâu muôn đời đã không ngỏ lời. Sâu sâu ơi, sâu ơi.
sau mai thiên thu, sau mai thiên thu. Thank you.
nhà tòa từ ngàn năm nữa nhiễm ngốc hồn nhiên đôi một miền ngày xuân hơi thơ chiều góc biên nắng hóc trên đôi tay người.
đừng quên nghe anh gọi nắng cho vừa mắt ai. Môi thơm khô từ thuở
định hồn người. Ngày nắng hạ thì không mà chờ rét, giọt nắng vàng lung linh màu lạnh ngắn. Sao khi không người quay mặt yêu xa, chiều qua đó chân ai còn dịu dịu âm dương, lời ai ru như mơ cho trời xuống thật gần. Người trong ngóng hương đưa mùi mái tóc đêm mưa, nhẹ theo lá oan hiên là tà mãi hiên người. Có bao giờ có
Oh,
Hạnh Nhi. Kính thưa quý vị, tiếp theo đây Lê Thu Hiền sẽ mang đến cho quý vị một nhạc phẩm của Từ Công Phụng, Giọt Lệ Cho Ngàn Sau. Thưa quý vị, Lê Thu Hiền. Mưa trên nụ cười, mưa như nghe lời.
tôi thương đau. Một chiều em mưa mau, sóng buông xuôi theo ngày tháng, từng thu qua với chốn theo đám mây, lệ rơi trên tim tôi. Xin cảm ơn Lê Thu Hiền một lần nữa.